Oh no. À, không xong rồi. Chu tiên sinh, cường binh nhà tôi gặp chuyện rồi. Tối qua tôi đã nói gì nào? Bao Ngọc Cầm há hốc mồm, mặt đỏ bừng bừng. Nhưng vì đứa con trai không ra gì kia, bà vẫn van nài, cường binh nó còn nhỏ chưa hiểu chuyện. Tôi chỉ có mỗi muộn con này thôi. Cầu xin ngài hãy cứu chữa cho nó. Thứ con trai bà đụng độ không phải dạng vừa đâu. Phải có pháp sư tề thường mới trị khỏi được. Đêm qua tôi giúp bà giải trừ. Nhân khí tiêu hao quá lớn, phải nửa tháng nữa mới có thể làm phép lại. Tôi đã đặc biệt dặn dò bà rồi. Nguyên nhân chính là ở đây. Thế mà, không phải tôi không muốn giúp, mà thực sự bây giờ lực bất tòng tâm. Hay là thế này đi, tôi kê cho con trai bà một đơn thuốc, mỗi ngày bà cho nó uống một thang. Cứ trấn áp trước đã, đừng để nó mất hồn. Trong nửa tháng này, bà có thể tìm thấy pháp địa phương xem giúp. Nếu giải quyết được thì tốt nhất, không được thì đợi nửa tháng sau. Tôi sẽ lập đàn làm phép cứu nó. Tốt quá, Chu tiên sinh, tôi nghe ngài hết. Chỉ cần cứu được cường binh, bao nhiêu tiền cũng được. Bao Ngọc Cầm rối rít đáp lời, vội vàng dẫn tôi đi ra ngoài. Ngoài hành lang và cửa lầu đã tụ tập rất đông người. Ai nấy đều chỉ trỏ vào trong sân. Tên tóc vàng đang ngồi giữa đống xi dâu và xác chuột, rụt cổ, khom lưng. Lúc thì nhìn bên này, lúc lại ngó bên kia, cả khuôn mặt đầy vẻ kinh hãi. Thỉnh thoảng lại phát ra tiếng kêu chít chít, trông y hệt một con chuột lớn. Thế mà, nó bị đụng chạm thật rồi. Thím tìm người dọn hết đống chuột trong sân này đi đã. Dọn sạch một khoảng trống ra, tôi phải trấn giữ hồn phách nó lại rồi mới tính tiếp được. Bao Ngọc Cầm vội vàng đồng ý. Vừa mở miệng đã định gào lên gọi người. Tôi vội kéo bà lại, chưa nói hết mà. Đừng vội, trước khi ra tay, tôi phải làm một nghi lễ cho mọi người, để tránh lúc dọn dẹp bị ám quẻ mà sinh bệnh. Có điều, làm lễ này cũng coi như là chính thức khai trương tiếp trận. Mà hiện tại tôi còn chưa có nơi ở cố định. Khai trương thế này chẳng khác nào thầy lang dạo. Sau này sẽ không cắt tường. Tôi cần, phải có, tìm một nơi ổn định có thể ở ít nhất 1 năm. Làm đạo tràng thì phải là một căn nhà độc lập mới được. Còn phải mời các bậc tiền bối trong thôn đến làm chứng. Tổ chức một buổi lễ khai trương đơn giản. Tôi vừa dứt lời, bà ấy đã oang oang gọi Chi Thư Đào, gọi đại niên từ trong đám đông đứng xem ra, kể lại những gì tôi vừa nói. Chu tiên sinh à, việc chính thức khai trương thì dễ thôi. Mấy lão già chúng tôi đều ở đây cả. Trong thôn có được một vị tiên sinh cũng là việc tốt. Nhưng chỗ ở mà ngài muốn độc môn độc viện thì cả thôn chỉ có mỗi căn nhà của Vương Lão Côn. Cái này chúng tôi cũng không giúp được ngài rồi. Lão già kia, ông bị ngáo à? Chu tiên sinh là đã nhắm trúng căn nhà của Vương Lão Côn rồi. Con trai tôi đang đợi cứu mạng đấy. Đừng có mà đứng đó giả nai làm khó dễ. Nhà họ Hà chúng tôi chỉ có mỗi một con nối dõi này thôi. Nó mà có mệnh hệ gì, tôi lôi ông theo để đền mạng cho nó luôn. Mấy người thật là ngốc. Tôi đâu có bảo là không cho. Tôi chỉ sợ Chu tiên sinh thấy chúng ta không thành tâm, lại đưa một căn nhà vừa có người ra đi cho ngài ấy. Trong lòng ngài sẽ không thoải mái. Hơn nữa nếu Vương Lão Côn quay về thấy nhà bị chiếm, cũng phải có một lời giải thích chứ. Xì, cái lão Vương Lão Côn đó đã tắt thở rồi. Đến cái gia tang còn không có. Một lão già đơn độc từ nơi khác đến chẳng có nén nhang nào, mà ông còn sợ lão ta sao? Bao Ngọc Cầm vừa nói vừa định lao tới túm lấy Đào đại niên. Tôi ra hiệu bảo Bao Ngọc Cầm đừng động thủ. Lão Côn à, tôi không chiếm không của ông ấy đâu. Căn nhà này coi như tôi thuê. Nếu ông ấy thực sự quay về, tôi sẽ trả tiền thuê cho ông ấy. Bây giờ chúng ta bắt đầu thôi. Không được, cũng phải để thím tìm thấy pháp địa phương tới cứu người nhanh lên. Chậm trễ chút nữa hồn bay mất là không cứu được đâu. Đào đại niên chắp tay sau lưng, cau mày suy nghĩ. Bao Ngọc Cầm không chịu nổi nữa lại lao tới túm ông ta. Lần này tôi không ngăn cản nữa. Lão Đào, ông mau nhả ra một câu đi chứ. Có phải bắt ông nộp thuế nông nghiệp đâu. Cứ giả vờ làm gì, định khe ai hả? Ấy đừng kéo nữa. Thì cứ thế đi, cứ quyết định vậy đi. Mọi người cùng đến làm chứng nhé. Thế là Đào đại niên nói rõ mọi chuyện với đám đông. Mọi chuyện đã rõ, liền sắp xếp cho tôi chuẩn bị lễ khai trương. Việc gấp thì làm nhanh, chỉ có thể tận dụng những gì có sẵn. Mua 2 phòng pháo đốt rồi ném trước cửa nhà lão Côn. Đào đại niên tìm tờ giấy tuyên và bút mực. Tôi tự tay viết bảng hiệu, Tam Mạch Đường, họ Chu tên thành. Cậy nhờ vùng đất này, người nhà họ Hà gặp nạn, tôi ra ngoài học được chút bản sự, nay đến mảnh đất bảo địa kinh thành này tọa trần khai trương. Một là cầu cho bà con được thanh tịnh, hai là để đền đáp sở học. Nếu quý vị người thân bạn hữu, hàng xóm láng giềng có ai bị đụng chạm mê muội, đau đớn không rõ nguyên nhân, tính tình đột biến, hay gặp các loại bệnh tà môn ngoại lộ khác, cứ việc giới thiệu đến đây trần trị không khỏi không lấy tiền. Nói xong, tôi đem danh thiếp đã in sẵn phát cho từng người dân trong thôn. Vừa phát danh thiếp tôi vừa dặn dò kỹ lưỡng. Tấm thẻ này đã được khai quang, đi đường đêm mang theo bên mình có thể tránh bị đụng chạm. Ngủ gối đầu lên thì sẽ không gặp ác mộng. Nếu giới thiệu người thân bạn bè tới đây,
Dựa vào thẻ này có thể được miễn phí tiền đặt cọc, tặng thêm một sợi dây đeo tay. Quay lại sân nhà bao Ngọc Cầm, tôi rắc một vòng bột thuốc xung quanh. Bảo thì mấy gọi người hốt đống xác chuột trong sân, bỏ vào bao mang ra đầu thôn đốt sạch. Lại dặn dò họ, cho đốt xong tuyệt đối không được vứt bừa bãi, bắt buộc phải chôn dưới gốc cây hoài lớn đầu thôn. Đống xác chuột vừa được dọn xong, Hà Cường Binh đang ngồi dưới đất, không còn nhìn Láo Liên hay lắc lư liên tục nữa, mà dường như kiệt sức ngã gục xuống đất. Chỉ thi thoảng vẫn phát ra một hai tiếng kêu chít chít. Tôi chọn ra hai thanh niên khỏe mạnh trong thôn hỗ trợ hai bên, để nó quay lưng về phía tôi. Tôi lấy ra một nén nhang thắp lên, cầm ngược tay múa trên không trung, làn khói nhẹ theo chuyển động của đầu nhang, kết thành một đạo phù phức tạp giữa hư không, ngưng tụ không tan. Tôi cầm nén nhang ấn từng nhát một xuống, ấn liên tiếp 9 lần. Trên lưng Hà Cường Binh để lại một mảng chi chít những vết bỏng đầu nhang, có những sợi chỉ đen từ vết bỏng từ từ chảy ra. Được rồi, vào trong nghỉ ngơi đi. Tôi kê thêm cho nó một đơn thuốc nữa, mỗi tối trước khi ngủ cho nó uống một lần. Thời gian này không được cho nó ăn đồ mặn, tanh, chỉ được ăn rau xanh và cháo trắng thôi. Lũ chuột vốn tham ăn, nếu cho ăn ngon quá, chúng cứ bám theo không chịu đi thì rắc rối to. Mấy ngày này hãy để ý một chút, đừng để nó nhìn thấy chuột nữa. Nếu tái phát thì khó xử lý lắm đấy. Dạ, tôi hiểu rồi Chu tiên sinh. Đây là chút lòng thành. Ngài nhận cho 2 ngày này ngài cứ ở tạm nhà tôi, cho tiện thay đổi thân phận. Để tôi giúp ngài dọn dẹp căn nhà kia xong rồi ngài hãy dọn vào. Tôi cũng không từ chối. Cầm lấy bao lì xì, khẽ bóc độ dày thấy đúng 1.000 tệ. Thời buổi này mà có thể bỏ ngay ra 1.000 tệ biếu tiên sinh, chắc chắn là gia cảnh rất sung túc. Chả trách Hà Cường Binh lại bị con trùng đầu Yến Tiểu Mai kia nhắm trúng. Mọi người đã giải tán hết. Tôi quay người định vào phòng, Lão Cao chắp tay đi tới, nhìn tôi với nụ cười nửa miệng. Tọa trần khai trương, Tiểu Thái Kiệu, thật là thủ đoạn cao tay. Tiểu Thái Kiệu là một chiêu trò giang hồ chia làm 2 loại. Một là tìm cò, 2 là giàn cảnh. Tìm cò thì không cần nói nhiều rồi, tiệm mới khai trương thuê một đống người xếp hàng mua sắm. Còn giàn cảnh là chuẩn bị sẵn rắc rối và cách giải quyết. Đến địa bàn mới chọn mục tiêu rồi tung rắc rối ra, khiến mục tiêu bị hành hạ đến chết đi sống lại mà không giải quyết được. Lúc đó mới ra tay giúp đỡ, một phát nổi danh ngay. Đồng chí Cao, vào trong nhà nói chuyện nhé. Không cần đâu, chỉ vài câu thôi, đây là địa bàn tôi quản lý. Lại vừa mới xảy ra vụ án lớn như vậy, cậu muốn khai trương thì cứ thành thật mà làm. Chỉ cần có bản sự thì không lo không có danh tiếng. Nhưng nếu kinh doanh kiểu giàn cảnh thì tôi sẽ lôi cậu vào trong đó cho cậu nếm mùi ngay. Lão đồng chí, ông coi thường tôi quá rồi. Tôi đã chuẩn bị sẵn Đại Trương Cung, đâu có thèm dùng Tiểu Thái Kiệu. Cái gọi là Đại Trương Cung là đối lập với Tiểu Thái Kiệu, cũng là một chiêu trò vang danh. Có điều cách làm của Đại Trương Cung rất đường hoàng, sẽ mượn sức mạnh của chính quyền để quảng bá danh tiếng của bản thân trong thời gian ngắn nhất, khiến danh tiếng được lan truyền rộng rãi và mạnh mẽ nhất. Nghe tôi nói vậy, khuấy mắt phải của Lão Cao khẽ giật một cái, chỗ đó có một vết sẹo mờ, suy chút nữa là đã làm hỏng nhãn cầu rồi. Vừa nghe đến Đại Trương Cung chỗ này, lại vô thức co giật, chứng tỏ ông ta đã từng nếm trái đắng trong những vụ việc tương tự. Làm điếu thuốc đi. Lão Cao không nói gì thêm, rút ra một bao thuốc, mời tôi một điếu rồi lại rút ra một que diêm. Không quẹt lửa, mà cứ thế chậm rãi đưa về phía tôi. Đưa diêm không đưa lửa. Đây là thuốc tiễn khách. Người này trước khi làm cảnh sát chắc chắn là dân giang hồ. Tôi mỉm cười, từ từ ghé sát vào đầu que diêm chưa quẹt lửa đó. Rõ ràng không có lửa, nhưng điều thuốc đưa tới lại tự bốc khói. Đồng chí Cao, nói thẳng ra đi, người cuối cùng ở kinh thành này định dùng Đại Trương Cung để một bước lên may, làm ăn lớn, chính là Trường Lão Tiên từ trước khi thành lập đất nước. Năm 419 đã bị tóm cổ rồi cho đăng xuất luôn rồi. Nhưng trước đó không biết đã làm bao nhiêu nhà tan cửa nát. Nay vẫn còn đệ tử ở vùng kinh thành này cày vào chút bản sự mọn của lão ta để trục lợi, tự xưng là Trường Tiên Môn. Tôi thấy cậu có chân pháp, là người có năng lực, nhưng trên chân vào tranh ăn với Trường Tiên Môn chắc chắn sẽ xảy ra huyết chiến, đấu pháp diễn kịch. Dù ở đâu cũng đừng hòng yên ổn. Năm nay tôi năm 19 rồi, cả đời đã trải qua bao nhiêu sóng gió, sống được đến thời Thái Bình này không dễ dàng gì. Hiện tại còn 10 tháng nữa là nghỉ hưu. 10 tháng này không cầu gì khác, chỉ cầu bình bình an an. Trường Lão Tiên tôi có nghe qua, chỉ là một lão âm mai. Tiên sinh dựa vào bản sự trị bệnh kiếm cơm, với môn phái của lão ta không cùng một đường, không phạm nhau đâu, ông cứ yên tâm. Đâu chỉ là nghe qua, tên đệ tử của lão ta hiện vẫn đang lăn lộn trục lợi ở kinh thành, chính là một trong 3 nghi phạm mà Diệu tỷ đã khoanh vùng. Trường Lão Tiên khi mới đến kinh thành cũng lấy danh nghĩa trị bệnh cứu người,
Cậu không đi thì tôi sẽ để mắt tới cậu đấy. Trong vòng 10 tháng này đừng để rơi vào tay tôi. Đợi tôi nghỉ hưu rồi cậu muốn làm gì thì làm. Tôi cũng không quản được. Còn nữa, nhà họ Hà cũng không dễ dàng gì. Đừng có lấy con trai bà ấy ra làm trò, đó là tai nạn thôi. Hiện tại tôi không trị được nó. Tôi đã nói với thím rồi, bảo bà ấy tìm tiên sinh địa phương xem trước. Nếu thím ấy không dễ dàng. Sau lúc trường đầu Yến nhắm vào con trai bà ấy ông lại không quản. Thằng nhóc đó không đi đúng đường, chịu chút bài học cũng tốt. Tôi vẫn đang để mắt tới đây, nó không thiệt thòi lớn đâu. Nếu cậu muốn quản thằng nhóc đó, tôi có thể giúp dạy dỗ nó một chút, cho nó cái cần câu cơm. Cảm thấy được thì lúc nào đó tôi chuẩn bị đĩa mồi, hay ông cháu mình hàn huyên. Tôi già rồi. Mấy chuyện rắc rối này tôi không muốn quản. Con trai tôi ở Thâm Quyến, mua sẵn nhà cho tôi rồi. Nghỉ hưu xong vợ chồng tôi qua đó hưởng phúc. Con người ta cả đời, nói cho cùng, chẳng phải cũng chỉ mong vợ con đề huề, ấm em sao? Trung lão tiên năm đó ở kinh thành ai không biết bao. Hôm mưa gọi gió, sai bảo đám quân Việt như sai bảo nô bộc vậy. Tuyên bố dù có đổi triều đại thì lão ta vẫn là bề trên. Nhưng kết cục thì sao? Đại quân vừa đến, một tiểu đội trưởng dẫn theo 2 người, chỉ cần một hạt đậu bay màu cái đầu luôn, chẳng thấy tiên khí gì bốc ra cả. Trước khi đi còn sợ tới mức tè ra quần. Làm người phải biết đủ, thuận theo thiên mệnh. Lão Cao rời đi không bao lâu, đội trưởng Trương Bảo Sơn lái xe dẫn theo một nhóm người vội vã chạy tới. Chu tiên sinh, cái thứ kia ngài làm đáng sợ quá. Anh em nhìn một cái là nôn thốc nôn tháo, đừng nói là bê nó lên. Nhục chi sống vốn dĩ là như vậy, không làm cho giống thì sao dụ được kẻ trong nghề ra. Nhưng thế thì kinh tởm quá, anh em cứ nhìn thấy là nôn, căn bản không dám đụng tay vào đâu. Thứ này ngoại hình của thực quá xấu xí, người bình thường nhìn gần đều thấy buồn nôn. Nào cuồng chén trà nhuận khí này đi, tôi dẫn anh đi xử lý. Đúng rồi, hôm nay đều mặc thường phục tới cả chứ, yên tâm, đều làm theo sắp xếp của ngài cả. Tôi cầm xẻng xúc nhục chi từ trong hồ ra. Vừa xúc lên, đã thấy dưới lớp nhục chi còn mọc ra lổn nhổn. Rất nhiều thứ giống như ruột non, liên tục rỉ ra chất dịch nhầy màu vàng xanh hôi thối. Đám cảnh sát mặc thường phục nhìn thấy mặt mũi trắng bệch, lại bắt đầu nôn tiếp. Chỉ có Trương Bảo Sơn là không sao, giúp tôi bưng cái chậu gốm tới. Tôi bỏ nhục chi vào trong chậu, lại xúc thêm 2 sảnh bùn màu dưới hố đổ vào. Cuối cùng phủ lên một lớp đất bình thường, chỉ để lộ ra một nửa nhục chi, lấy vải đỏ che lại. Có điều cái này là nhục chi chết chứ không phải nhục chi sống. Nhìn từ vẻ bề ngoài, nhục chi sống và nhục chi chết không có gì khác biệt. Dù là kẻ cực kỳ sành sỏi, cũng phải chạm tận tay mới phân biệt được. Nhưng về công hiệu, hai thứ hoàn toàn trái ngược. Nhục chi sống ăn vào có thể cải từ hoàn sinh, nhục chi chết ăn vào thì thần tiên cũng không cứu nổi. Mang về đi, để ở nơi râm mát không có ánh sáng. Mỗi ngày tới một bát xì dâu nhỏ, dùng xì dâu trâu hay dê đều được. Tuyệt đối không được dùng xì dâu chó hay gà. Như vậy có thể duy trì hoạt tính trong 13 ngày. Chỉ có 13 ngày thôi sao? Nếu kẻ đó trong 13 ngày này không tới, chẳng phải chúng ta phải làm lại sao? Không thể làm lại. Mỗi nhục chi đều không giống nhau. Kẻ trong nghề nhìn một cái là nhận ra ngay. Nhưng tin tôi đi, chỉ cần tung tin này ra ngoài, hắn ta chắc chắn sẽ tới trong vòng 10 ngày. Vậy bên tôi sẽ khẩn trương sắp xếp. Phong tỏa ở sân này gỡ bỏ rồi, ngài cứ tùy ý bố trí. Sau khi Trương Bảo Sơn rời đi, tôi trở vào phòng rửa tay, kiểm tra đĩa bánh trên bàn, chậm rãi ăn 2 cái. Đang định ăn cái thứ 3 thì Bao Ngọc cầm đi tới. Ôi trời, Chu tiên sinh sao ngài lại ăn cái này? Mau bỏ xuống. Tôi đã làm xong bữa sáng cho ngài rồi, qua đây ăn đi. Không cần đâu, thế này là đủ rồi. Nói thế mà nghe được sao? Bỏ xuống, mau bỏ xuống. Vừa nói, Bao Ngọc cầm vừa kéo mạnh tôi sang nhà bà ấy. Bữa sáng vẫn rất thịnh soạn. Dù đã ăn 2 miếng bánh, nhưng tôi vẫn hút thêm 2 bát cháo kê lớn, ăn thêm 4 cái bánh bao to, nếu ngài không chê. Sau này bữa sáng bữa tối của ngài tôi bao hết, ngày nào tôi cũng mang qua cho ngài. Vừa mới ăn cơm xong, Đao đại nhiên đã đi tới, vẻ mặt đầy khâm phục nói: Chu tiên sinh, đội trưởng Trương vừa bàn giao cho tôi, phong tỏa ở căn nhà đó đã gỡ bỏ rồi. Ngài xem cần dọn dẹp thế nào để tôi gọi người tới. Tôi lấy ra một nắm dây đỏ có buộc đồng tiền, giúp tôi tìm người lắp cái hố đó lại. Mua thêm ít đồ đạc là được. Đây là dây trấn hồn, nam trai nữ phải buộc vào cổ tay, có thể trấn giữ tinh thần. Người lớn hay trẻ con đến giúp, mỗi người một sợi. Thúc à, ông giúp tôi tính toán một chút. Chu tiên sinh à, ngài dọn vào căn nhà đó ở, cả thôn này mới được yên tâm. Đây là ngài đang giúp chúng tôi, lẽ nào chúng tôi lại còn lấy đồ của ngài sao? Cứ nhận đi, pháp sư không làm không, kẻ xấu không làm bừa. Đây là quy tắc. Quy tắc à? Vậy được, tôi thay mặt mọi người cảm ơn ngài trước. Đao đại nhiên nâng niu nắm dây đỏ, hớn hở rời đi. Không lâu sau đã dẫn một nhóm người quay lại. Người vác xẻng, kẻ cầm cuốc, lại còn lái cả máy kéo tới, rất nhộn nhịp.
Họ lấp cái hồ lớn trong sân rất kỹ càng. Còn nền đất rất bằng phẳng. Rất đông người vây quanh xem tôi bố trí. Tôi lấy 5 loại trái cây rửa sạch và 5 loại ngũ cốc. Lấy ra 5 đồng tiền cổ. Chia đều vào 15 cái đĩa. Đặt ở 4 góc và giữa mỗi căn phòng. Sau đó đốt bùa tịnh trạch. Bỏ vào chậu nhôm chứa đầy nước máy. Dùng cành cây có lá vẩy nước lên mặt đất trong và ngoài nhà. Vừa vẩy vừa niệm chú tịnh trạch. Vẩy xong lại dùng chổi mới mua. Quét dọn tượng trưng qua một lượt. Quy trình tịnh trạch coi như hoàn tất. Tôi đem trái cây và ngũ cốc chia cho mọi người. Chỉ để lại tiền cổ chôn dưới ngưỡng cửa vào sân. Cuối cùng, dọc theo hàng rào quanh sân, tôi gieo một vòng hạt giống hoa mới mua. Hành động này khiến dân làng bật cười thiện chí. Chu tiên sinh à, sắp vào đông rồi. Nhiệt độ âm 5-6 độ đấy. Gieo xuống cũng không mọc lên được đâu. Cả mùa đông đều bị hỏng hết đấy. Hay là đợi mùa xuân năm sau hãy trồng. Khai hoa phú quý, còn một điểm lành thôi. Chỗ ở mới mà không trồng hoa, cứ thấy thiếu gì đó, không mọc được thì thôi vậy. Ý tôi là như thế đấy. Chu tiên sinh này làm thầy Pháp thì quả là có hạng. Nhưng về hoa cỏ thì đúng là chẳng biết gì cả. Trồng hoa vào mùa đông chẳng phải là hành vi của kẻ ngốc sao? Ông nói xem, chẳng phải vậy sao? Đời nào có ai trồng hoa vào mùa đông chứ? Tối hôm đó tôi ngủ rất ngon. Chẳng mơ thấy gì cả. 4 giờ rưỡi dậy đúng giờ tọa thiền dưỡng khí 1 tiếng. Bên ngoài bỗng vang lên tiếng xôn xao kinh ngạc. Mẹ kiếp. Nở thật này, vãi trưởng. Trời ơi, đêm qua sương muối xuống. Mặt đất hơi bạc trắng. Hơi thở phả ra khói trắng, mang theo cái lạnh giá. Nhưng dưới chân hàng rào của mảnh sân nhỏ này lại nở đầy những bông hoa rực rỡ. Cứ như thể mùa xuân quay trở lại. Ngoài sân chật kín người dân nghe tin kéo đến, đều chỉ trỏ vào những bông hoa đó. Phải lộ chút bản lĩnh ra trước thì mới lấy được lòng tin của người ta. Từ nay trở đi, ít nhất là dân làng Đại Hà sẽ tuyệt đối tin tưởng tôi. Trước tiên là lên tin tức đài tỉnh, rồi gửi một đoạn cho đài trung ương, lồng vào bản tin để được lên sóng. Nhưng hình ảnh của cậu chỉ có thể lên đài tỉnh thôi, không được lên đài trung ương đâu. Chủ yếu là vì vụ án này quá rùng rợn. Nghe nói bên cục phải dùng quan hệ mới được đưa tin đấy. Thế nào cũng được, tôi nghe theo sắp xếp. Chương trình được ghi hình tại Viện Nghiên cứu Sinh học Kinh Thành. Đài tỉnh cử một nữ phóng viên mắt to tên Trần Văn Lệ đến để phỏng vấn và ghi hình. Cô ấy ngày nào cũng xuất hiện trên các tin tức xã hội. Xét về độ quen mặt thì vượt xa các ngôi sao thông thường. Vì đã được dặn dò trước, nên Trần Văn Lệ không hỏi làm sao phát hiện ra, chỉ hỏi một số nội dung liên quan đến nhục chi. Sau đó vội vàng thu dọn đồ đạc rời đi. Suốt quá trình đều giữ vẻ mặt nghiêm nghị, không nói thêm một lời thừa thãi nào. Tiên nữ phóng viên và những người khác đi xong, Trương Bảo Sơn quay lại cười nói với tôi, hi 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 hi. Trần Văn Lệ tự cho mình là người kiến thức rộng rãi, cứ đòi xem nhục chi trước rồi mới phỏng vấn. Mới nhìn một cái thôi, đã nôn 3 lần, anh trước đó cũng vừa nôn xong. Lúc từ nhà vệ sinh ra chân tay còn bùn rùn cả đấy thôi. Người bình thường nhìn gần 1 lần, cùng lắm là nôn 1 lần thôi. Cô ấy nhìn 1 lần mà nôn 3 lần, chứng tỏ trong vòng nửa tháng qua đã từng bị âm khí làm cho bay màu, khí tức trực diện xộc vào, để lại chứng âm tật nội hư trong cơ thể. Nếu không giải quyết sớm, nửa đời sau sẽ luôn yếu ớt, dễ đổ bệnh đấy. Thật hay giả vậy? Nghiêm trọng đến thế sao? Làm nghề này của chúng tôi không được phép phỏng đoán. Một khi đã nói ra thì chắc chắn là thật. Không tin anh có thể đi kiểm tra thử, xem gần đây có phải cứ hệ ăn thịt cá là anh ta lại nôn không? Nếu ra mỗi ngày đều bị thương chảy xi dâu không rõ lý do, đi bệnh viện kiểm tra cũng không ra được bệnh gì. Khấu Khanh Chi từng đề cập trong từ thử thanh lục, Lâm thuộc phạm tử chi lự xung, do đó suy bại không thể dung hòa. Trương Bảo Sơn chớp mắt, rõ ràng là không hiểu câu nói này. Đợi tôi hỏi anh ta xem sao. Nếu thực sự bị những bệnh đó, sẽ bảo anh ta đến tìm cậu. Phỏng vấn xong, việc tiếp theo cần làm là chuẩn bị bắt người. Đã muốn câu cá thì phải chuẩn bị một chiếc lưới thật chắc chắn. Nếu không cá quá lớn sẽ dễ bị sống mất. Toàn bộ quá trình sắp xếp phải tuyệt đối bảo mật theo yêu cầu của tôi. Tại hiện trường chỉ để Trương Bảo Sơn ở lại làm chứng. Trương Bảo Sơn vốn dĩ đã sắn tay áo, chuẩn bị sẵn sàng để ra sức giúp một tay. Nhưng tôi chỉ ở trong căn phòng của nhục chắc, xảy một lớp bột gạo nếp lên mặt đất, rồi bảo với anh ta là đã sắp xếp xong. Biểu cảm của Trương Bảo Sơn lúc đó vô cùng đặc sắc. Đợi đến khi đưa tôi về thôn Đại Hà, lúc sắp xuống xe, cuối cùng anh ta cũng không nhịn được mà hỏi, Chu tiên sinh, cách sắp xếp đó của cậu thực sự có thể bắt gọn kẻ đó sao? Nếu anh không yên tâm thì có thể thêm vài biện pháp, nhưng bột gạo nếp trong căn phòng đó thì không được động vào. Chu tiên sinh, đây là nguyên lý gì vậy? Có thể tiết lộ một chút cho tôi biết không? Dùng phương pháp của cậu, tôi đã đứng ra bảo đảm rồi đấy. Nếu không cũng chẳng gây ra động tĩnh lớn thế này đâu. Đến cả đài truyền hình cũng phải kiểm tra chương trình. Đội trưởng Trương, anh cứ yên tâm đi. Tôi đã suy nghĩ kỹ rồi, các anh vốn dĩ cũng không đặt hết hy vọng vào phương pháp của tôi mà. Việc điều tra bình thường vẫn đang diễn ra đó thôi. Người của đồn cảnh sát đang ở thôn Đại Hà từng nhà một để điều tra phỏng vấn, tôi đều thấy cả rồi.
Ha ha ha, chẳng phải là để chắc chắn hơn sao? Được rồi, đây là phí cố vấn. Nếu bắt được người thật, tôi sẽ mời cậu uống rượu. Thứ này là một nhục chất đã chết, có độc và có hại. Tôi đã nhắc với công an mấy lần là không được đặt ở đây. Cứ để họ giao cho tôi xử lý là được. Tam Mại Đường chúng tôi là dân chuyên nghiệp trong ngành này. Đúng rồi, thưa các vị khán giả đang xem truyền hình, nếu trong nhà có ai mắc bệnh ngoại lộ hoặc gặp phải những vật thể lạ tương tự, đều có thể đến tìm Tam Mại Đường chúng tôi để giải quyết. Chúng tôi ở thôn Đại Hà, khu khai phát. Buổi tối, trên TV của nhà thím Bao Ngọc Cầm, tôi đã thấy đoạn phỏng vấn của mình. Đúng lời lẽ dài dòng tôi nói đều bị cắt sạch sành xanh. Chỉ để lại 2 câu mà tôi đã yêu cầu. Trước đó là phải giữ lại. Cũng may góc quay khá tốt, khiến tôi trông có vẻ giống một cao nhân trong dân gian. Đặc biệt là khi nói chuyện, đôi bàn tay tôi đặt trước người được quay rất rõ ràng. 2 ngón trỏ gập lại đối diện nhau, ngón cái đặt lên đan chéo với 3 ngón còn lại. Cái này gọi là đắp minh khấu. Ý nói cho những người trong nghề chân chính biết rằng nhục chất này đã được tôi khoanh vùng rồi. Đừng có ý đồ gì với nó nữa. Chu tiên sinh, tôi thấy cậu trên TV rồi. Vốn dĩ tôi định đến thẳng khu khai phát tìm cậu, nhưng lại nghĩ cậu chưa gọi điện cho tôi. Có lẽ còn có dự tính khác nên không dám đến. Mấy ngày trước vẫn chưa quyết định được chỗ ở, giờ mới coi như ổn định xong. Anh có thời gian thì có thể đưa đứa bé qua bất cứ lúc nào. Lát nữa qua luôn được không? Tôi đã dùng cách cậu chỉ. Đứa bé buổi tối không còn quấy khóc nữa, nhưng lại chẳng có tinh thần gì cả. Đầu óc lúc nào cũng lờ đờ, ăn uống cũng rất ít. 2 ngày nay mắt nó cứ trũng sâu xuống. Giọng Phùng Quyên lộ vẻ cấp bách. Nói xong liền cúp máy. Khi tôi từ đầu thôn quay về trước sân nhà mình, vừa vặn gặp Đào Đại Niên đang vội vã. Tiểu Chu tiên sinh, nhà lão Hà đã mời đầu đệ của Diêu Đại Tiên tới rồi. Tôi qua đó xem, hình như là Hà Cường Binh phát bệnh rồi. Ban ngày, một con chuột ở nhà Triệu Cẩm đã làm Cường Binh sợ hãi. Giờ nó lại biến thành giống hệt một con chuột lớn, kêu chi chi, cứ một mực muốn chui vào lỗ tường, chứ không lọt thì đâm đầu vào tường đến mức xi dâu chảy ròng ròng. Nhà lão Hà không còn cách nào khác, đành phải nhờ dân làng giúp đỡ. Trước tiên chó người lại rồi lấy tiền đi mời Diêu Đại Tiên, nhưng chỉ mời được đồ đệ thứ 3 của Diêu Đại Tiên thôi. Giờ đang ở trong nhà xem bệnh đấy. Cái giá của vị đại tiên này đúng là cao thật. Chỉ một đồ đệ đi thôi mà phí đã là một con số tròn chính. Miễn là có bản lĩnh cứu mạng là được. Lão Hà chỉ có mỗi một con trai này, người mà không còn thì tiền bạc còn có tác dụng gì. Mẹ ơi cứu con với. Đừng đánh nữa, tiếng la thảm thiết như heo bị chọc tiết ngắt quãng truyền ra từ trong căn phòng, kèm theo đó là tiếng chát chát giòn giã. Trong sân nhà thím Bao Ngọc Cầm đang đỗ một chiếc xe hơi màu đen. Một người đàn ông trung niên vạm vỡ mặc áo khoác da đen đang tựa vào xe, khoanh tay hút thuốc, với dáng vẻ vô cùng nhàn rỗi. Thể đứng vững chãi như bám rễ, tựa như núi. Đây là một kẻ có võ công cứng cáp. Trời đất ơi, chữa bệnh kiểu này liệu có ổn không? Không khéo đánh cho bay màu mất. Sao lại gây ra động tĩnh lớn thế này? Đào Đại Niên cau mày, liếc nhìn tôi một cái, lầm bầm rồi bước vào trong nhà. Tôi không chút biểu cảm đi theo sau ông ấy. Vừa vào phòng đã thấy gã tóc vàng bị lột sạch sành xanh, 2 tay bị trói quạt ra sau, treo lơ lửng trên không. 2 đầu ngón chân chỉ vừa vặn chạm được xuống đất. Một người đàn ông hói đầu, tay vung một cành liễu to bằng ngón tay, liên tục quất vào người gã tóc vàng. Mỗi lần quất xong lại vung tay. Từ cái túi vải nhỏ bên hông bốc ra một nắm muối hột, vãi lên người gã tóc vàng. Toàn thân gã tóc vàng bị quất đến mức vết thương đầy mình, gần như không còn chỗ nào lành lặn. Chẳng trách gã tóc vàng lại la hét thảm thiết như vậy. Cái này so với hành vi thú tính cũng chẳng khác là mấy. Bao Ngọc Cầm thu mình trong góc phòng, khóc lóc thảm thiết, nhưng lại không dám tiến lên, chỉ có thể đứng đó không ngừng bảo con hãy dáng nhịn thêm. Sẽ xong ngay thôi. Ngoan nào Cường Binh, con dáng nhịn một chút. Dừng tay, mau dừng tay lại. Đánh nữa là mất mạng người đấy. Ông lão, Tiểu Đinh Tiên đang trừ tà cho Cường Binh đấy. Đừng có làm phiền anh ấy. Lão Hà, bà điên rồi sao? Cứ đánh thế này thì mạng cũng chẳng còn, trừ tà cái gì nữa. Mau dừng tay lại. Bà không muốn giữ mạng cho con trai sao? Ấy vậy mà Bao Ngọc Cầm lại giống như phát điên, đẩy Đào Đại Niên ra ngoài. Ông đừng có quản, Tiểu Đinh Tiên đã nói rồi, Cường Binh là bị hôi tiên nhập xác, phải quất đuổi hôi tiên đi mới được. Nhìn Cường Binh bị thương nặng thế này thôi, chứ thực ra đều là đánh lên người hôi tiên cả. Đào Đại Niên nhìn tôi, định nói gì đó. Tôi lập tức xoay người ra khỏi phòng, không cho ông ấy cơ hội mở miệng. Nhưng vừa ra tới ngoài, đã thấy lão Tào đang khoanh tay đứng ngoài cửa sổ, vẻ mặt khá khó coi. Cách của hắn có đúng bài không? Trị bệnh ngoại lộ mỗi nhà đều có cái khéo riêng, tôi không tiện nói. Tuy nhiên, dùng cành liễu quất cũng là chính tông. Vị Tiểu Đinh Tiên này cũng có chút bản lĩnh thật sự đấy. Văn Sinh Bách Trượng gặp mặt không vạch trần nhau sao?
Đồng chí Tào, anh đã biết rồi thì đừng làm khó tôi. Tôi mới chân ướt chân ráo đến đây, không muốn đắc tội với địa đầu xá như Diêu đại tiên đâu. Nghe lời tôi nói, lão Tào im lặng một lúc, coi như tôi nợ cậu một ân tình. Tối mai tôi mời cậu uống rượu. Tôi cho một điếu thuốc, quay đầu trở lại cửa phòng. Vừa lúc thấy Đào đại niên thất bại, bị Bao Ngọc Cầm đẩy ra ngoài. Tôi bước chân vào phòng, nói với gã hói đầu, mã đằng tam điểm xung Tây Bắc Thiên. Hạnh vận đạo bất linh tính hoa ngữ hoàn thị tà pháp. Câu này của tôi dịch ra có nghĩa là này người anh em đồng môn. Người này là bị va chạm xung khắc, chứ không phải bị ngoại tà nhập thân. Phương pháp hiện tại của anh không đúng rồi. Mau dừng tay lại đi. Thông thường mà nói, khi nghe thấy câu này của tôi, cho dù không đồng tình với nhận định của tôi, cũng sẽ dừng lại để xem xét. Nhưng người đàn ông hói đầu quay đầu liếc nhìn tôi một cái. Ha ha ha. Cậu là cái thá gì mà dám dạy bảo tôi? Cành liễu trong tay gã quất xuống thật mạnh. Lần này quất trúng ngay chỗ hiểm của gã tóc vàng. Gã tóc vàng vốn đã kêu là yếu ớt, bỗng thét lên chói tai, giọng nói đột ngột tăng lên mấy tông. Đang ở cửa phòng, đẩy qua đẩy lại với Đào đại niên, Bao Ngọc Cầm dùng mình một cái, vội vàng quay đầu lại xem tình hình. Tiểu Chu tiên sinh, có chuyện gì vậy? Tôi không thèm để ý đến bà ta. Hai tay bắt một pháp quyết, hành lễ với gã hói đầu, mạn hữu hỗn độn khí, các tổ phân âm dương, danh truyền tam thập bát, kim nhật đáo ngạ thân, đồng đạo bạo địch nhất sĩ tiên 6 lễ. Gã hỏi tôi là cái thá gì? Tôi đáp lại bằng lễ tiết, không để thiếu sót phép tắc. Đến địa giới kinh thành, không sợ là mất mặt sư môn mà dám khai trương phô trương thanh thế. Ai cho anh cái gan đó? Nhường nhịn 2 phần, quá tam ba bận, là anh không hiểu hay nghĩ mình thiên hạ vô địch. Đến cả lễ nghi cơ bản nhất cũng không cần giữ. Ha ha ha, đứa nào thắt dây lưng không chặt. Để là cái thứ như cậu ra ngoài thế này. Đồ mẹ kiếp cậu ấy, ca mới nói đến đây, bỗng nhiên mất tiếng, chỉ còn thấy cái miệng không ngừng mấp máy. Người đàn ông hói đầu đưa tay lên sờ miệng mình, trừng mắt nhìn tôi đầy giận dữ. Cái miệng càng mấp máy dữ dội hơn. Tôi đưa tay nắm lấy tay gã hói, khẽ bẻ ngón tay đang chỉ vào mình của gã. Ngón trỏ và ngón giữa gập sát vào mu bàn tay. Mắt và miệng gã hói đồng thời mở to hết cỡ, trông như đang gào thét trong đau đớn, chỉ là không phát ra được bất cứ âm thanh nào, khiến cảnh tượng trở nên vô cùng quỷ dị. Tôi thuận thế gập ngón tay, gõ nhẹ vào giữa lông mày gã và nói, báo danh tính của tôi cho anh biết. Sư phụ anh nếu dám nhận thì cứ đến tìm tôi, mà đòi lại giọng nói và mạng sống. Thân xác gã hói trở nên đờ đẫn. Tôi nắm lấy cánh tay gã, khẽ quát, đi. Khẽ kéo một cái, gã liền ngoan ngoãn đi theo tôi ra khỏi phòng. Đào đại niên và Bao Ngọc Cầm vốn đang chặn cửa, bị dọa cho khiếp vía, vội vàng né sang một bên. Người đàn ông mặc áo khoác ra tựa vào xe thấy tôi, lôi gã hói đầu bước ra, ánh mắt liền nheo lại. Gã vứt mẩu thuốc lá trong tay xuống đất, một bước tấn lao tới đấm thẳng người vừa mới còn ở bên xe thủ thế. Trước mắt đã lao đến trước mặt, tay trái định giật lấy gã hói đầu, tay phải tung một cú đấm thẳng vào mặt tôi. Quyền vị đạo phong tiên chí quyền chưa đến mà kình phong đã tới, áp lực lạnh lẽo ấp đến mức khiến mắt tôi không mở ra nổi. Một quyền dứt điểm tung ra, không hề nương tay, nếu trúng thì nhẹ nhất cũng là chấn thương sọ não. Tôi lùi lại một bước, đồng thời khẽ kéo nhẹ tay. Gã hói đầu thuận thế bị chắn ra trước mặt tôi, mở to mắt ra, bộ mù hả thằng chó. Chửi xong chính gã cũng sững người một chút, có lẽ là không ngờ mình lại phát ra được âm thanh. Câu chửi này nằm ngoài dự tính của gã áo da, khiến động tác của gã xuất hiện một tia trì trệ. Tôi vung chưởng thành đao, đâm ra từ dưới nách gã hói đầu, đánh trúng vào vị trí dưới ngực trái của gã áo da. Gã áo da không hề hay biết gì, đưa tay kéo gã hói đầu ra sau lưng mình, bước đệm kiểu quyền anh tiến lên, 2 quyền xuyên tai, thế như sấm dậy. Lần này tôi không tránh, đứng yên tại chỗ ngậm lấy điếu thuốc trên tay, hít một hơi sâu, lặng lẽ nhìn gã áo da. 2 cú đấm hung mãnh vô cùng, khi cách tôi chưa đầy 5 cm thì chậm lại, khựng lại rồi cuối cùng treo lơ lửng giữa không trung, khẽ run rẩy. Mũi, miệng và tai của gã áo da đồng thời có vết thương xi dâu chảy ra. Quyền tốt, thật đáng tiếc. Anh đừng hòng dùng võ được nữa, đưa hắn về đi. Sau này bản lĩnh không đủ thì đừng ra ngoài làm trò cười cho thiên hạ nữa. Được, câu này của cậu tôi sẽ chuyển lời tới Diêu đại tiên. Thằng danh, cứ đợi đấy cho tao. Tiểu Chu tiên sinh, chuyện này là sao vậy? Trình độ người này không đủ, phương pháp sử dụng không đúng đường. Nếu còn cốt tiết, con trai bà cho dù không mất mạng thì cũng tổn thương nguyên khí nặng nề, cả đời ốm đau bệnh tật. Cái thứ ôn dịch này không có khả năng sao còn ra đây xem bệnh. Đúng là phường lừa đảo không biết xấu hổ. Chỉ riêng phí đi lại đã lấy của tôi một con số tròn chính. Cái đồ thất đức làm lộn bại gia sản này, lừa tiền rồi đem đi mua thuốc chuột mà ăn đi. Tiểu Chu tiên sinh, vậy cường binh nhà tôi phải làm sao đây? Trước tiên hạ người xuống đã. Tôi kê một toa thuốc, mau đi bóc rồi sắc lấy nước, rửa sạch vết thương cho nó. Khi rửa phải hết sức lưu ý, nhất định phải rửa sạch mọi vết thương, tuyệt đối không được để sót mảnh vỏ liễu nào dính lại, nếu không sẽ bị lở loét nghiêm trọng đấy. Bao Ngọc Cầm
liền vội vang nhờ mấy người trong thôn đang đứng ngoài sân giúp một tay. Hạ cường binh xuống. Lão Tào nhìn tôi, thở dài một tiếng não nề, tôi hối hận rồi. Đồng chí Tào, anh có gì mà phải hối hận? Cứu được một mạng của Hà cường binh, chẳng lẽ không đáng vui mừng sao? Cho dù tôi không cứu, nó cũng chưa chắc đã chết. Chính là vì dây dưa với cậu, khiến tôi muốn nghỉ hưu yên ổn cũng khó rồi. Lũ học ngoại đạo thuật các người, tên nào tên này máu trong người đều lạnh ngắt cả. Ra tay là đòi hủy nhà diệt môn. So với đám thần côn chỉ thuần túy cầu tài như Trường Lão Tiên thì nguy hiểm hơn nhiều. Chiêu thức cậu vừa dùng làm bị thương người ta là thuật gì? Khiết sắc thuật, cú đánh vào mạn sườn dưới ngực đó đã phá hủy quy luật nhịp tim và tốc độ dòng si dâu của hắn. Nếu hắn có thể giữ yên lặng, không vận động mạnh, rồi dùng phương thuốc thích hợp để điều dưỡng, tầm 3 năm là có thể khôi phục bình thường. Cậu lừa tôi, chiêu này tôi đã từng thấy trước đây. Lão Tào nói không sai, tôi đang lừa ông ấy. Đối với gã áo da mà nói, không thể dùng võ thực ra chỉ là bắt đầu. Các mạch máu trong cơ thể hắn sẽ thuận theo chiều si dâu chảy mà liên tục vỡ tung, không thể đảo ngược, cho đến khi toàn bộ vỡ vụn mới dừng lại. Toàn bộ quá trình sẽ kéo dài khoảng nửa năm. Kẻ bị trúng thuật sẽ phải chịu đựng sự hành hạ đau đớn tột cùng, vô cùng thê thảm. Đồng chí Tào, tôi không giống với những kẻ anh từng gặp đâu. Tối mai tôi chuẩn bị mồi ngon đợi anh đã lâu. Nghe nói đêm nay xưởng rượu có nguyên liệu dự trữ 30 năm. Người bình thường có muốn mua cũng không mua nổi. Lúc ở trên tàu tôi đã ngửi thấy mùi rồi. Đúng là rượu ngon thật, tiếc là chưa có dịp được uống. Anh chắc chắn là có thể kiếm được chứ? Lời đã nói ra tất nhiên phải giữ lời. Tôi mời.